Nếu coi Việt Nam là văn minh lúa nước thì Mexico chính là nền văn minh ngô. Một cách ví von rất vui, nhưng đó cũng là sự thật lịch sử kéo dài gần 9.000 năm. Ở Mexico, ngô không chỉ đơn thuần là một loại cây lương thực, nó là nền móng của xã hội, là thức ăn hàng ngày, là biểu tượng tôn giáo, là căn cước văn hóa. Người Mexico có thể thay đổi chính phủ, thay đổi đồng tiền, thay đổi cả hệ thống, nhưng bữa ăn có bánh làm từ ngô thì gần như là không đổi. Mexico hiện nay tiêu thụ khoảng 45 cho đến 47 triệu tấn ngô mỗi năm, một con số cực kỳ khổng lồ nếu đặt trong bối cảnh dân số nước này khoảng 130 triệu người. Nghĩa là trung bình mỗi người gánh hơn 3,5 tạ ngô một năm nếu tính cả tiêu dùng thực phẩm, chăn nuôi và công nghiệp. Riêng phần ngô dùng làm thức ăn cho người đã rơi vào khoảng 50 đến 75 cân mỗi người một năm. Điều đáng chú ý là sản lượng trong nước của Mexico dù trồng rất nhiều cũng chỉ đạt khoảng 27 cho đến 28 triệu tấn, nên Mexico phải nhập khẩu thêm ngô mỗi năm, biến họ trở thành một trong những nước nhập khẩu ngô lớn nhất trên thế giới. Nói cách khác, với người Mexico, ngô không chỉ là thức ăn, nó là trụ cột kinh tế, văn hóa và cả an ninh lương thực quốc gia. Nhưng tại sao lại như vậy? Vì câu chuyện bắt đầu từ chính đất đai của họ. Mexico không phải là vùng đồng bằng sông nước mênh mông như đồng bằng sông Cửu Long hay là châu thổ sông Dương Tử hoặc là đồng bằng sông Hồng. Phần lớn lãnh thổ Mexico là cao nguyên nằm ở độ cao khoảng 1.000 cho đến 2.000 mét, xen giữa là núi lửa, sa mạc và những vùng bán khô hạn. Lượng mưa ở nhiều khu vực rất là thấp. Trong khi đó, để trồng lúa nước ổn định, bạn cần một lượng mưa đều, chưa kể đến hệ thống tưới và kênh mương dẫn nước liên tục. Nói một cách dễ hiểu, lúa gạo là loại cây uống nước như cá gặp mưa, còn ngô thì uống vừa phải nhưng sống rất dai. Ngô có thể chịu hạn tốt hơn, trồng trên đất dốc, đất cao, thậm chí đất nghèo dinh dưỡng vẫn trồng được. Chính vì vậy, khi người tiền sử ở Trung Mỹ bắt đầu tìm kiếm cây trồng để định cư, ngô là ứng viên hoàn hảo, không phải vì họ ghét gạo, đơn giản vì lúa gạo thì không hợp đất. Nếu bạn đặt một hạt lúa nước vào cao nguyên khô của Mexico cách đây hàng ngàn năm, nó sẽ chết khô trước khi kịp nảy mầm. Nhưng nếu bạn gieo ngô, nó sẽ lớn nhanh, mạnh mẽ dưới nắng nóng. Địa lý đã quyết định trồng cây gì và nông nghiệp quyết định nền văn minh. Điều đặc biệt nhất, ngô không phải là cây được mang đến từ nơi khác. Nó sinh ra và lớn lên ngay trên vùng đất ngày nay là Mexico. Khoảng 7.000 cho đến 9.000 năm trước, những người bản địa ở miền Nam Mexico đã thuần hóa một loại cỏ dại có bông nhỏ, hạt ít và cứng. Qua hàng nghìn năm chọn lọc giống, giữ lại những cây có hạt to, dễ ăn hơn, họ dần biến loài cỏ dại đó trở thành cây ngô với bắp lớn, nhiều hạt như cho ta biết ngày nay. Đây là một trong những bước ngoặt nông nghiệp lớn nhất của nhân loại. Nếu không có ngô, Trung Mỹ rất khó nuôi sống một dân số đông để xây dựng thành phố, đền đài và xã hội phức tạp. Những nền văn minh như là văn minh Maya là một nền văn minh lớn ở Trung Mỹ, nổi tiếng với kim tự tháp và chữ viết tượng hình, hay văn minh Aztec, đế chế hùng mạnh từng thống trị miền Trung Mexico trước khi người Tây Ban Nha đến, đều coi ngô là trung tâm của đời sống và tín ngưỡng. Trong thần thoại của người Maya, các vị thần đã tạo ra con người từ bột ngô sau khi thử làm từ đất và gỗ nhưng thất bại. Điều đó có nghĩa là họ không chỉ ăn ngô để sống mà tin rằng mình được sinh ra từ ngô, biết đâu mình lại là người ngô. Bạn thử hình dung một xã hội mà cây lương thực không chỉ nằm ở trên mâm mà còn nằm trong câu chuyện về nguồn gốc loài người. Mối liên hệ ấy sâu sắc đến mức nào, giống như bánh chưng bánh dày ở Việt Nam, tương ứng với hạt lúa ở Việt Nam. Ở Đông Á, lúa gạo cũng thiêng liêng theo cách riêng vì nó đã nuôi sống hàng triệu người qua hàng nghìn năm. Còn ở Mexico, ngô mới thực sự là hạt giống của sự sống, là biểu tượng của bản sắc dân tộc từ thời cổ đại cho đến tận ngày nay. Khi người châu Âu còn đang thời kỳ Trung Cổ, thì các thành phố của Maya và Aztec đã tồn tại hàng trăm năm nhờ hệ thống nông nghiệp dựa vào ngô. Một hecta ngô thời cổ đại có thể cho sản lượng từ 2 đến 4 tấn, đủ nuôi sống hàng chục người mỗi năm. Nhưng điều quan trọng không chỉ nằm ở sản lượng mà ở khả năng bảo quản và chế biến. Ngô phơi khô, nghiền thành bột, nấu thành cháo, làm bánh. Nó linh hoạt như gạo trong ẩm thực Việt Nam. Nhưng người Mexico còn có một bí quyết đặc biệt, đó là một kỹ thuật. Họ ngâm hạt ngô trong nước có pha vôi, làm mềm vỏ, giải phóng vitamin B3 và tăng giá trị dinh dưỡng. Kỹ thuật này thông minh đến mức khi ngô được mang sang châu Âu mà không áp dụng phương pháp này, nhiều nơi bị những bệnh khác nhau. Trong khi đó, người Mexico thì không hề gặp vấn đề. Họ đã vô tình phát minh ra một công nghệ sinh học từ hàng nghìn năm trước. Ngô vì thế không chỉ là cây lương thực, nó là nền tảng dinh dưỡng giúp xây dựng cả một đế chế. Và chuyện ngô thì cũng liên quan đến người Tây Ban Nha. Năm 1521, Hernán Cortés đánh bại đế chế Aztec. Người Tây Ban Nha mang theo lúa mì và văn hóa bánh mì của châu Âu. Họ trồng lúa mì ở Mexico và thực tế vẫn trồng được ở một số vùng cao mát mẻ, nhưng quy mô không đủ lớn, năng suất không ổn định và khí hậu không thực sự lý tưởng.
Lúa mì trở thành thức ăn của giới thực dân và tầng lớp giàu có, tức là của người châu Âu, còn đại đa số dân bản địa vẫn trung thành với bánh ngô. Thậm chí theo thời gian, bánh ngô lại trở thành biểu tượng bản sắc dân tộc Mexico, trong khi bánh mì gắn với ảnh hưởng của những người châu Âu. Đây là một điểm rất thú vị, đó là ẩm thực không chỉ phụ thuộc vào khí hậu mà còn phản ánh quyền lực và bản sắc văn hóa. Khi Mexico giành độc lập, ngô càng được xem như biểu tượng dân tộc. Và thậm chí ở Mexico còn có những món ăn liên quan đến ngô mà thoạt nhìn bạn có thể sẽ không dám ăn. Ở Mexico có một món ăn gần như ai cũng tưởng là ngô bị hỏng. Hạt ngô phồng lên méo mó, phủ một lớp màu xám đen như bị mốc. Nhưng với người Mexico, đó lại là đặc sản. Loại này thực chất là ngô bị nhiễm nấm ký sinh, tức là nấm sống trên cây ngô. Tên khoa học thì rất là phức tạp, nhưng hiểu đơn giản theo cách gọi của người Mexico gọi là ngô nấm hoặc là ngô mốc ăn được. Dù vẻ bề ngoài không đẹp mắt, hương vị của nó lại rất đặc biệt. Khi nấu chín, phần hạt phồng lên mềm, thơm, béo, vị gần giống nấm rừng. Người Mexico thường xào với hành, tỏi, phô mai rồi kẹp vào bánh ngô mỏng hoặc nấu thành súp làm nhân bánh taco. Ở nhiều nhà hàng sang trọng, món này còn được ví như là những nấm đắt tiền của Mexico, tức là một loại nấm cao cấp đắt tiền trong ẩm thực châu Âu. Nghĩa là nhìn như ngô bệnh nhưng thực ra lại được xem như đặc sản. Trước đây từng có tranh cãi xem ngô này có độc hay không. Các nghiên cứu hiện đại cho thấy bản thân nấm không chứa độc tố nguy hiểm nếu được chế biến đúng cách. Chỉ khi lớp vỏ ngoài bị nhiễm khuẩn từ môi trường thì mới có rủi ro. Thậm chí một số nghiên cứu cho rằng loại ngô nấm này có hàm lượng đạm và axit amin cao hơn ngô thường, tốt cho tiêu hóa. Điều thú vị là ở Mỹ, loại nấm này từng bị xem là kẻ thù mùa màng vì làm giảm sản lượng ngô ngọt. Nông dân Mỹ tìm cách tiêu diệt nó, trong khi đó người Mexico lại chủ động thu hoạch và đem bán như một món ngon. Cùng một loại nấm, một bên coi là thảm họa, một bên lại coi là đặc sản, khác biệt nằm ở khẩu vị và văn hóa. Ngày nay, Mexico tiêu thụ ngô mỗi người mỗi năm vẫn thuộc hàng top cao nhất thế giới. Bánh ngô xuất hiện trong hầu hết mọi bữa ăn từ sáng đến tối. Bạn có thể thấy những thể loại khác nhau từ ngô được chế biến ở khắp nơi. Ngô không chỉ là thức ăn truyền thống mà là ngành kinh tế quan trọng với hàng triệu nông dân trồng ngô. Mexico có trồng lúa gạo nhưng sản lượng chỉ đáp ứng được khoảng 1/4 nhu cầu nội địa, phần còn lại phải nhập khẩu. Không phải vì họ không thể trồng nhiều hơn mà vì họ đã quen ăn ngô từ lâu. Chuyển sang gạo giống như yêu cầu người Việt bỏ cơm để ăn khoai tây hoặc ăn ngô mỗi ngày. Có thể ăn nhưng cảm thấy không sướng và không phải là bản sắc. Ngô đã trở thành một phần DNA trong văn hóa của Mexico. Nếu nhìn rộng ra thế giới, bạn sẽ thấy một quy luật rất rõ. Vùng nào mưa nhiều, đồng ruộng phát triển thì lúa gạo phát triển. Vùng ơn đới khô thì trồng lúa mì, còn vùng cao nguyên bán khô hạn như Trung Mỹ và Mexico thì ngô là lựa chọn tự nhiên. Địa lý giống như bàn cờ và cây trồng thì giống như quân cờ, con người chỉ có thể chơi tốt nhất với những quân cờ mà thiên nhiên cho phép. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.